Nhạc phẩm Đau Khổ Vì Tiền, tác giả Hoài Phong. Có quy quyền vô tận. Mỹ là thứ gì mà bao người lận đận lao đao. Trong khi túi không tiền đời khôn khổ làm sao. Giữa cuộc đời đen trắng xã hội đông người thượng. Tiền bạc là chi mà khi rung rỉnh trong tay thì được tôn vinh và có cả uy quyền. Cuộc sống cao sang không cần lo lắng, trắng tay thì được mấy ai. Người thân cũng khinh thường, tôi xót xa thay, nào đâu phải do tiền. Bởi kiếm tiền trong cuộc sống của chúng ta cũng muốn tạo ra cho mình nhiều bạc tiền danh vọng để có cuộc đời cao sang quyền quý, được hưởng thụ niềm vui hạnh phúc ở trên đời. Tiền có sức mạnh vô biên làm lấp biển non dời, nên ai cũng muốn mình trở nên giàu có, chẳng ai muốn nghèo hèn thiếu trước hụt sau. Nhưng mỗi con người có hoàn cảnh khác nhau, thế có kẻ cao sang thì cũng có người cơ cực.
Người tự tạo ra một khổ sâu phân biệt, quý trọng kẻ sang giàu mà rẻ khinh người nghèo khó. Thế giới này là vậy quý vị. Bạc nhiều vàng cũng đâu muốn ngừng tay, thủ đoạn lọc lừa cướp bóc chẳng hướng tay, hồng dơ dép cho đầy túi tham không đây, nhắm mắt xuôi tay tất cả đều bỏ lại, còn núi biết ngâm ngùi còn vách mãi đeo mang. Đừng tham tiền mà quên câu nghĩa nhân, hạnh phúc chẳng đâu xa nay chính trong lòng ta. Hạnh phúc an vui là lúc tâm từ bi trong mỗi người cái mà phương trớm chiều rồi sẽ tắt, nhưng với niềm vui của nhân loại sẽ lâu bền. Sống hãy cho đi đừng nên giữ riêng mình, nhìn người đói khổ ta nó lòng sao nở, bao nhiêu kẻ khốn cùng mình giàu có hạnh diện chi. Hãy thử trải lòng không hồn dẫn sân si, dù cho kẻ ghét người thương không bận tâm lo nghĩ, buông xả lòng tham phát tâm bố thí, sẽ thấy thân tâm nhẹ nhõm an nhàn. Cuộc sống vô thường xin đừng cố đeo mang, tâm sẽ lạc giữa dòng đời giang biên.
được mất thắng thua tất cả đều giả tạm. Sao ta mãi nhọc lòng toan tính chuyện lợi danh? Dẫu biết rằng trong thế giới hữu sanh, ta phải phấn đấu để tranh giành sự sống. Nhưng sống làm sao đừng để tâm ta biến động, đừng để tham sân si nó sai khiến thân này. Khuyên người niệm Phật mỗi ngày, pháp môn tình độ đưa về giảng sanh. Nhất tâm chánh niệm câu lành, hồng danh Đức Phật, Nam Mô A Di Đà.